khi đêm buồn, quang chưa tắt lên trên giường, ngân nga khúc nhạc em chọn chỉ để thiên đường càng thêm buồn. Em bước chân ra đường bỏ lại suy nghĩ trên ga giường và đi đến một nơi mà em biết chắc anh đang ở đây. No, và anh vẫn chỉ là người cũng hay thức, cố gắng cho lòng mình được dây dứt, dùng cây bút từng giây phút. Anh chỉ đại cho những người dùng Facebook, anh chỉ muốn ngủ ngon giữa đêm nhưng lại như một son của em. No, vì nắng xe trắng bên cạnh khi ta lại để nắng mà rơi, em có thấy gió đêm lạnh nhưng lúc niềm đó. Vậy thì giờ này đã có ai đứng bên cạnh anh em? Không có nghe nhìn mắt, em còn chưa quen. Anh tìm được anh em luôn. Bên em là ai? Mình kể và làm gì mình muốn đi. Không anh là ai? Sao giọng lại kia vẫn rơi kiếm bên người mới. Không có cô nào muốn nghe tìm em giấc mơ. Em gặp điều gì khi mà đêm xuống? Bên em là ai? Có thật sao mất mình muốn đi. Không anh là ai? Em à, anh muốn em mới quên hết nỗi buồn hôm đó. Bởi vì cách em đã từng ôm nó, em cứ đến bên anh ta thức chuyện trò đẹp đắn đo. Nghe người ta kể em được chiêu lắm, sao em thèm nói không có thì buồn. Nghe người ta nói thương em nhiều lắm, mà lúc em bệnh không biết gì luôn. Anh ta lúc ban đầu có vậy đâu, có bao giờ nói phải đâu, uống say rồi. Oh,
như giọt mưa rơi xuống mất đầu mùa đông. Lạnh sẽ là vậy phải không? Là trái tim mình xót xa chẳng nói nên lời. Khi mà ta chẳng thể gặp lại người nữa, và tận nhớ về một chiều mưa mình đã ôm lấy nhau và cười với nhau rất vui, và có biết đâu, đâu ai biết lần gặp lúc đó ngồi kề bên nhau là lần cuối cùng. Ai biết lời người đã nói về việc chia xa chẳng thể tương phùng. Ai biết bầu trời xanh kia ngày mai sẽ trở thành sao khuya để ta nhớ về người mỗi đêm. Thời gian giữ kỷ niệm quý giá về người thân yêu, đừng bao nhiêu hy vọng. You said you're on your way. When you get here,